Xin kính chào quý vị. Sau một năm thi công thì ngày hôm nay 25 tháng 3 năm 2024, các cơ quan chức năng sẽ tiến hành cắt băng khánh thành cầu Tân Hiệp này vào lúc 9 giờ 30 phút sáng nay. Mời quý vị cùng xem sự kiện long trọng này nha. Trong khi chờ đợi cái giây phút khánh thành sắp diễn ra thì tôi mời quý vị cùng với tôi chúng ta đi tham quan toàn bộ cái cây cầu Tân Hiệp này, hay người ta còn gọi là cây cầu Kinh Giro. Thì cái cây cầu Kinh Giro này nó được thiết kế có tổng chiều dài là 239,5 m, chiều rộng của nó là 8,3 m, trong đó riêng cái phần xe chạy không là rộng 7,5 m. Quy mô thiết kế bán vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và dàn thép mạ kẽm. Trọng tải của trục xe là 11,5 tấn. Vâng, một cây cầu rất lớn, rất là khang trang, kiên cố trong một cái vùng quê nông thôn Tân Hiệp này. Cái đường dẫn vào cầu là cầu cấp kỹ thuật đường cấp 4 đồng bằng. Mặt đường cao cấp A1 bằng bê tông xi măng. Ngoài ra thì nó còn có rất là nhiều những cái hạng mục khác như là hệ thống chiếu sáng, đường dân sinh, hệ thống an toàn giao thông, bảo đảm theo đúng quy định hiện hành. Vâng, một cái cây cầu rất lớn, rất hiện đại. Đây là con Kinh Giro. Vâng, con Kinh Giro này là bắt nguồn từ đầu kinh Cái Sắn. Vâng, kinh Cái Sắn đi vào Kinh Giro 12 cây số giáp với lại kinh Rạch Giá Long Xuyên, hay người ta còn gọi là kinh Tân Hội. Vâng, một cái cây cầu rất lớn nối liền hai bờ sông Cái Sắn. Trước mặt quý vị là con sông Kinh Giro. Bây giờ chúng ta cùng quan sát toàn bộ cái cây cầu này, đứng từ phía bên trong Kinh Giro nhìn qua bên phía quốc lộ 80. Quý vị thấy là một cái cây cầu có hình chữ L, rất là kiên cố hiện đại và rất là có thẩm mỹ. Đây là cái cổng chào mà trong giây phút nữa đây chúng ta sẽ chứng kiến lễ cắt băng khánh thành cây cầu này. Vâng, một cây cầu rất lớn nối liền hai bờ sông Cái Sắn, giúp cho bà con hai bên giao thông đi lại và trao đổi hàng hóa một cách thuận lợi. Từ đó nó giúp cho cái nền kinh tế địa phương được phát triển theo. Chắc chắn một điều rằng khi có cây cầu này thì bộ mặt của vùng Tân Hiệp sẽ được đổi mới rất nhiều. Đây là con Kinh Giro. Vâng, con Kinh Giro này trước đây thì cũng không có cầu, bởi vì Kinh Giro là một cái tuyến đường giao thông đường thủy huyết mạch của huyện. Nhưng ngày nay thì cái đường bộ nó phát triển, cho nên cái áp lực vận tải đường sông nó cũng giảm theo. Và cùng với sự phát triển của các kỹ thuật xây dựng cầu đường thì Kinh Giro cũng có rất là nhiều cây cầu được bắc qua sông rồi. Do đó mà giúp cho bà con đi lại rất là dễ dàng. Cái tuyến đường kinh Cái Sắn này, từ Lộ Tẻ cho đến Rạch Giá, thì trước đây cũng không có cây cầu nào. Bởi vì cái kinh Cái Sắn là cái kinh giao thông huyết mạch của vùng đồng bằng sông Cửu Long. Chủ yếu là người ta vận chuyển hàng hóa bằng cái con sông này. Do đó mà không có một cái cây cầu nào được bắc qua sông để giúp cho tàu bè đi lại được dễ dàng. Nhưng mà ngày nay thì với các cái phương tiện xây dựng cầu đường phát triển thì hiện nay nó đã có 3 cái cây cầu bắc qua sông Cái Sắn, một cây cầu ở Vĩnh Thạnh, một cây cầu ở ngoài gần Rạch Sỏi, cây cầu vượt của đường Xuyên Á, và bây giờ là cái cây cầu Kinh Giro. Vâng, toàn tuyến kinh Cái Sắn chỉ có 3 cây cầu. Trong đó cây cầu Kinh Giro là một cái cây cầu đang là được khánh thành đây, và nó là một cái cây cầu rất hiện đại vào bậc nhất của khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Đây là cổng lễ khánh thành cầu Kinh Giro. Bây giờ chúng ta tiếp tục tham quan cây cầu này. Vâng,
Cầu Kinh Zero này thì có mức đầu tư là 76,6 tỷ đồng thuộc nguồn vốn ngân sách của tỉnh đầu tư cho huyện Tân Hiệp trong giai đoạn 2021-2025. Đơn vị trúng thầu là công ty liên doanh trách nhiệm hữu hạn Phạm Bảo và công ty cổ phần Kim Thành Phú Quốc. Vâng, hai công ty trúng thầu để xây dựng cái cầu này. Và công ty cơ khí An Giang cung cấp các cái kỹ thuật về sắt thép cũng như thiết kế cái nhịp giữa rất là hiện đại, mà trong chút xíu nữa đây chúng ta sẽ cùng nhau tham quan cái nhịp giữa này. Vâng, cầu Kinh Zero nối liền cái tuyến đường huyện với mạng lưới giao thông quốc gia là quốc lộ 80, kết nối cái vùng kinh tế trọng điểm của huyện Tân Hiệp với các xã trung tâm như là Tân Thành, Tân Hội, đáp ứng cái nhu cầu đi lại giao thương hàng hóa của nhân dân trong vùng. Vâng, từ đó mà nó giúp cho thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Trước đây thì vào cái dịp Tết Nguyên đán, cầu cũng đã được thông xe kỹ thuật tạm thời để giúp cho bà con đi lại trong cái dịp Tết vừa qua. Và tới ngày hôm nay 25 tháng 3 năm 2024 thì sau khi hoàn thiện những cái hạng mục công trình phụ thì ngày hôm nay Ủy ban Nhân dân huyện Tân Hiệp đã chính thức cho khánh thành cây cầu này. Vâng, đây là một cái niềm vui của toàn thể bà con ở trong vùng, đặc biệt là bà con ở huyện Tân Hiệp, các xã lân cận như Tân Thành, Tân Hội, Tân An. Vâng, đây là con sông Cái Sắn. Quý vị thấy là những cái xà lan, những cái tàu bè rất là lớn người ta vận chuyển hàng hóa qua cái con kênh Cái Sắn này. Con kênh Cái Sắn này thì trước đây thuộc Dinh Điền Cái Sắn. Sau biến cố 1954 thì chính quyền của miền Nam Việt Nam đưa một số đồng bào bà con ngoài miền Bắc vào đây định cư, và người ta cải tạo lại cái con sông này để giúp cho việc tưới tiêu của cái khu vực trồng lúa ở vùng Cái Sắn. Vâng, đây là cái nhịp giữa của cây cầu Kinh Zero. Vâng, một cây cầu rất hiện đại, có thể nói là vào bậc nhất nhì của tỉnh Kiên Giang. Đây là con sông Cái Sắn hướng về phía Rạch Giá. Quý vị thấy là một cái con kênh đào rất là thẳng đẹp, hai bên bờ thì người dân ở cặp theo hai con sông này. Đây là cái phần sắt, kết cấu sắt của cái nhịp giữa cầu Tân Hiệp. Vâng, một cây cầu rất đẹp. Đây là con kênh Cái Sắn hướng về phía Long Xuyên. Vâng. Bên kia là Ủy ban Nhân dân xã Tân Hiệp B. Một cây cầu rất đẹp, hết sức hiện đại. Quý vị có thể thấy là cái phần nhịp giữa được thiết kế bằng sắt. Có thể nói đây như là một cái cây cầu huyết mạch nối liền giữa huyện Tân Hiệp và các cái xã lân cận. Chúng ta đang nhìn từ giữa cầu Tân Hiệp nhìn vào Kinh Zero. Vâng, những cái cờ phướn đã được trang hoàng để cho buổi lễ khánh thành được trang trọng hơn. Tất cả mọi người dân ở quanh vùng của địa phương này cũng như toàn tỉnh Kiên Giang đều mong chờ cái giây phút khánh thành cây cầu này để thỏa cái lòng mong ước của bà con có một cây cầu hiện đại để đi lại thuận lợi, trao đổi hàng hóa và sinh hoạt. Đây là cái phần sắt người ta thiết kế rất hiện đại. Vâng, có thể nói rằng cả về chất lượng lẫn cái thẩm mỹ của cây cầu này có thể nói rằng không thua kém bất kỳ một cây cầu nào. Chúng ta thấy là
người ta thiết kế những cái chi tiết. Vâng, đây là công ty nào đây? Công ty cổ phần cơ khí An Giang. Vâng, đây là cái phần cơ khí của công ty cổ phần cơ khí An Giang. Người ta thiết kế cái nhịp giữa này hết sức là hiện đại. Quý vị có thể thấy là những cái mối hàn rất tinh vi, rất là chắc chắn. Vâng, không thua kém bất kỳ những cái kỹ sư nước ngoài nào. Vâng, có thể nói rằng chúng ta tự hào vì cái cây cầu này đã được xây bằng chính những kỹ sư của người Việt Nam. Chúng ta có thể mạnh dạn nói rằng khi mà những cái kỹ sư công nhân người Việt Nam được giao nhiệm vụ thì họ có thể làm rất tốt công việc của họ. Chúng ta hy vọng rằng những cái công trình lớn hơn, những cái công trình hiện đại hơn cũng sẽ được giao cho những cái đơn vị thi công của những kỹ sư Việt Nam, để khẳng định Việt Nam chúng ta cũng không có thua kém bất kỳ một cái nền cầu cống nào của thế giới. Vâng, chúng ta rất tự hào vì điều đó. Tôi tin chắc rằng qua cái cầu này thì cái nền xây dựng cầu đường của Việt Nam sẽ được phát triển hơn và sẽ được giao cho những cái công trình trọng điểm hơn. Đây là cái phần cầu nằm dọc theo quốc lộ 80. Nó theo cái vòng cung hình chữ L để giảm cái độ tĩnh không của cái cầu xuống, giúp cho xe đi lại dễ dàng hơn. Bên tay mặt của màn hình quý vị là quốc lộ 80. Vâng, chỉ trong giây lát nữa đây thì cái sự mong chờ của bà con đã được thực hiện. Đó là thông xe cây cầu này, giúp cho bà con đi lại, giao thương giữa hai bờ, từ đó phát triển nền kinh tế trong vùng, giúp cho đời sống bà con được phồn hưng hơn. Đây là cái ngọn đèn rất là cao. Chúng ta liên tưởng tới ngọn đèn 4 ngọn của thành phố Long Xuyên trước đây. Ngọn đèn này nó sẽ tỏa sáng một cái khu vực rất rộng lớn ở dưới cái chân cầu này, bởi vì đây là cái điểm kết nối với quốc lộ 80, rất là nhiều xe cộ đi lại, cho nên là cần phải có cái mức độ chiếu sáng cao để bảo đảm an toàn cho những người tham gia giao thông. Vâng, đây là quốc lộ 80 đoạn hướng lên Long Xuyên. Cây cầu này bắc ngang qua kinh Cái Sắn, đoạn ngay trung tâm huyện Tân Hiệp, nối liền với kinh Giro. Kinh Giro cũng là một cái kinh đầu tiên trong huyện Tân Hiệp có đường nhựa, đường chảy nhựa chạy dài suốt con kênh 12 km vào tới xã Tân Thành. Quý vị thấy là đây là cái mố cầu của cầu Kinh Giro, đoạn giáp với quốc lộ 80. Nhìn từ đầu cầu phía quốc lộ 80, chúng ta có thể thấy là cái cây cầu có cái hình chữ L. Nó vòng qua cái góc cua và cua 90 độ để bắc qua kinh Cái Sắn, qua kinh Giro, tạo nên một cái cây cầu như một tác phẩm nghệ thuật. Vâng, dưới là dòng sông Cái Sắn trong xanh. Những người ở Tân Hiệp trước năm 1975 thì đều biết là đây là dinh điền Cái Sắn. Trước đây có tên gọi là quận Kiên Tân. Sau 1975 thì đổi lại là huyện Tân Hiệp. Vâng, một cây cầu có thể nói là ngoài cái chức năng giao thương giữa hai bờ
nó còn là một cái địa điểm du lịch. Nếu những người nào đến Tân Hiệp mà chưa qua cầu Kinh Giro thì có thể xem như là các bạn chưa đến Tân Hiệp. Vâng, một địa điểm hết sức là mãn nhãn, một tác phẩm do con người kiến tạo kết hợp với dòng sông Cái Sắn tạo nên một cái bức họa thật là tuyệt vời về cảnh quan của Tân Hiệp. Bên trái màn hình quý vị là quốc lộ 80, bên dưới là Kinh Đông Bình. Cái cống đó là cống để dẫn vào Kinh Đông Bình, hay trước đây người ta còn gọi là Kinh Phật Giáo. Vâng, chúng ta đang đi lên phía trên cầu, hướng về phía Kinh Giro. Một tác phẩm hết sức là tuyệt vời do bàn tay con người, do những kỹ sư Việt Nam thiết kế và thi công. Vâng, bên kia là dòng sông Cái Sắn. Những cái chuyến đò, đây là cái giỏ lãi, người miền Tây gọi đây là cái giỏ lãi, là một cái phương tiện giao thông đường thủy chủ yếu của miền Tây sông nước. Nhưng bây giờ thì do cái hệ thống giao thông đường bộ nó phát triển, cho nên là những cái hình ảnh về những cái chuyến phà, những cái chiếc giỏ, những cái ghe tam bảng, chiếc xuồng câu nó cũng không còn được nhiều như lúc trước nữa. Đây là cái vòng cung vươn lên trời cao. Chúng ta có cảm giác như là một cái cầu ở dòng sông Seine của Paris vậy. Vâng, chúng tôi nói không ngoa, bởi vì xuyên suốt cái dòng sông Cái Sắn chạy dài 60 km từ Lộ Tẻ về tới huyện Châu Thành, không có một cây cầu nào đẹp như cây cầu Kinh Giro này. Chúng ta liên tưởng tới những cái dòng sông, những cái cây cầu trên dòng sông Seine êm đềm. Bên dưới là Kinh Giro. Bà con hai bên bờ rất là phấn khởi, mong chờ cái giây phút khánh thành cây cầu này. Và hôm nay nó đang được diễn ra. Với sự quan tâm của chính quyền địa phương đã đầu tư một cái công trình trọng điểm, một cái công trình rất lớn để phục vụ cho nhân dân bà con hai bên bờ sông, góp phần thúc đẩy cái nền kinh tế của địa phương phát triển theo. Bởi lẽ vấn đề giao thông là xương sống của một nền kinh tế. Chính vì những cái tầm nhìn rất là thiết thực như vậy mà chính quyền địa phương đã ưu ái dành cho huyện Tân Hiệp một cái cây cầu đẹp bậc nhất nhì của tỉnh Kiên Giang. Vâng, chỉ trong ít giây phút nữa đây sẽ diễn ra lễ cắt băng khánh thành cây cầu này. Cổng vòm khánh thành đã được dựng lên rồi, cờ phướn hai bên, tất cả tạo nên một cái cảnh sắc thật tuyệt vời. Bà con hai bên bờ cũng đang là tập trung rất đông để đón chờ giây phút là một trong những người đầu tiên được bước chân qua cây cầu này sau khi băng khánh thành được cắt. Vâng, một cảm xúc hết sức là tuyệt vời. Đây là chân cầu phía Kinh Giro. Và giờ đây chúng tôi nhận thấy là những phóng viên của các hãng thông tấn trong và ngoài tỉnh cũng đang đến đây để đưa tin về sự kiện trọng đại này. Những nhân viên chuẩn bị cho buổi lễ
cũng đang tất bật thực hiện những cái công việc sau cùng. Những tà áo dài, bóng dáng những người đẹp cũng đã xuất hiện để cho giây phút cắt băng khánh thành sẽ được diễn ra trong giây lát nữa đây. Vâng, chúng ta thấy xa xa là những cô gái trong tà áo dài truyền thống của dân tộc Việt Nam đang tiến ra phía cổng. Vâng, đây là mố cầu ở phía bên xã Tân Hiệp B, đầu Kinh Zero nhìn qua. Lễ sẽ được diễn ra tại mố cầu này. Vâng, mọi người đang là tất bật thực hiện những công đoạn cuối cùng cho buổi lễ khánh thành. Những thiếu nữ với tà áo dài truyền thống đang là căng những cái băng để cho những vị quan chức sẽ thực hiện khánh thành. Đây rồi, chúng ta đã thấy những vị quan khách đầu tiên. Những nhà đầu tư, chính quyền địa phương các cấp đang là tiến bước ra phía cổng. Đội múa lân cũng đã được tới đây để cho buổi lễ khánh thành được thêm phần long trọng hơn. Vâng, rất nhiều những vị quan chức, chính quyền địa phương các cấp, nhà đầu tư, nhà thi công và đông đảo nhân dân hai bên bờ đang tập trung về đây để chứng kiến lễ khánh thành. Vâng, chúng tôi hết sức xúc động trước sự mong mỏi, và bây giờ thì sự mong mỏi của bà con địa phương ở đây đã được thực hiện. Vâng, các quan chức đang là chuẩn bị cắt băng khánh thành. Lễ khánh thành cầu Kinh Zero vào lúc 9 giờ 15 phút sáng ngày 25 tháng 3 năm 2024. Vâng, tất cả đã sẵn sàng. Giây phút trọng đại này, MC đang chuẩn bị tuyên bố khánh thành cầu Kinh Zero. Rất tiếc là đội múa lân những cái tiếng trống lân quá lớn làm át đi cái tiếng phát biểu của MC. Vâng, chúng ta hết sức xúc động. Vâng, như vậy là lễ khánh thành cầu Kinh Zero đã được thực hiện, băng đã được cắt, và bây giờ chúng ta cùng nhau bước qua cây cầu Kinh Zero này sau bao nhiêu ngày tháng đợi chờ. Đây là những hãng thông tấn báo chí trong và ngoài tỉnh cũng tới để ghi nhận sự kiện này. Chúng tôi hết sức xúc động bởi vì huyện Tân Hiệp đã có một công trình trọng điểm như thế này. Vâng, hết sức xúc động các vị quan chức, chính quyền địa phương các cấp đã thực hiện xong lễ cắt băng khánh thành. Và bây giờ là những bước chân đầu tiên của những vị lãnh đạo địa phương đang sải bước trên cây cầu hiện đại nhất của huyện Tân Hiệp này. Trước mặt chúng ta là những vị lãnh đạo địa phương, chính quyền các cấp, nhà thầu, nhà xây dựng, chủ đầu tư và toàn thể nhân dân hai bên bờ sông đang là sải những bước đầu tiên trên cây cầu này. Vâng, có thể nói tôi may mắn là một trong những người cùng với những vị lãnh đạo địa phương ở đây được đặt những bước chân đầu tiên trên cây cầu này. Mặc dù là nó đã được thông xe kỹ thuật từ Tết Nguyên đán, nhưng cái giây phút này là cái giây phút trọng đại. Chúng tôi hết sức bồi hồi, xúc động khi chứng kiến những vị lãnh đạo của địa phương sải bước trên cái cây cầu này.
Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả những cơ quan, chính quyền địa phương các cấp đã ưu ái dành cho địa phương Tân Hiệp chúng tôi một cái cây cầu hiện đại vào bậc nhất, giúp cho đời sống của bà con hai bên giao thương thuận tiện, từ đó phát triển nền kinh tế của huyện nhà. Vâng, những bước chân đầu tiên của các vị lãnh đạo đang sải bước trên cây cầu này. Niềm vui lộ rõ trên khuôn mặt của từng vị cũng như của tất cả mọi người bà con ở đây. Đây đã là cái nhịp giữa rồi. Phái đoàn đại biểu lãnh đạo các cấp đang rảo bước trên nhịp giữa của cây cầu Kinh Giro. Vâng, chúng tôi hết sức xúc động. Vâng, các vị lãnh đạo vui một thì bà con của địa phương vui gấp trăm lần. Bởi vì nhờ sự hy sinh đóng góp của tất cả các cơ quan ban ngành, của nhân dân trong toàn khu vực mà huyện Tân Hiệp có một cây cầu như thế này. Đây là đoàn xe của các đơn vị đang là tiến qua cầu, cùng với rất nhiều những vị quan chức khác đang từ từ bước những bước chân đầu tiên qua cây cầu Kinh Giro này. Vâng, những thông tin chúng tôi trình bày trong video, chúng tôi tham khảo từ báo Nông nghiệp và trên nguồn Internet. Vâng, do tác giả DT Chánh đăng ở trên báo Nông nghiệp, chúng tôi xin phép được trích dẫn lại những cái thông tin mà báo Nông nghiệp vừa đăng. Đây là đoàn xe của bà con trong vùng đang là rảo bước qua cây cầu này. Chúng tôi rất vui mừng vì từ nay đôi bờ đã được kết nối, sự giao thương thuận lợi hơn. Từ đó chắc chắn rằng đời sống kinh tế xã hội và đời sống tinh thần của bà con ở hai bên bờ sẽ tiến những cái bước rõ rệt. Vâng, rất đông bà con đang là háo hức chờ đợi giây phút này. Do phải tạm ngưng giao thông để buổi lễ cắt băng khánh thành được diễn ra, do đó mà sự gián đoạn giao thương trong giây lát. Bây giờ chúng ta đi về phía hai bên đầu cầu để xem bà con ở đây đón mừng cái giây phút trọng đại này như thế nào. Vâng, quý vị có thể thấy rằng hàng trăm ngàn người, hàng trăm ngàn chiếc xe đang là tấp nập chạy qua cây cầu này. Chúng tôi hết sức xúc động và vui mừng vì ngày giờ phút trọng đại này đã được diễn ra. Bà con rất là vui mừng. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi video này. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh để đón xem những video của chúng tôi về các sự kiện kinh tế xã hội diễn ra trong khu vực và trên toàn quốc. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Xin kính chúc quý vị một ngày an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.